hạt đổ sót mùa thu đến bà đem các hạt đổ đen gieo trên luống đất sau nhà có một hạt đổ bị sót lại trong đáy lọ vì thế hạt đổ ấy có tên là đổ sót bị nằm lại một mình đổ sót kêu lên còn cháu nữa cháu không ra được nhưng bà không hiểu tiếng nói của đổ nên không biết trong lọ còn một hạt đổ sót lại trong lỡ vừa tối vừa vắng vẻ, đổ sót rất buồn. Một hôm, các chú kiến bò vào lọ, đổ sót mừng lắm, đổ sót chưa kịp trà thì các chú kiến đã lao sao hỏi. Có cô đổ sót ở đây không? Các bạn cô ngoài kia nhờ tôi mang cô ra vườn cùng các cô ấy đấy. Nghe thấy vậy, đổ sót mừng rỡ kêu lên. Tôi đây, đổ sót đây, thật may mắn quá, cảm ơn các bạn. Các chú kiến súng vào khiên đổ sót, nhưng cả đoàn vừa đi tới đầu nhà thì trời bỗng đổ mưa. Mưa to quá khiến các chú kiến không thể đi tiếp được, các chú liền đặt đổ sót vào kẻ gạch rồi dặn, "Cô cứ ở lại đây nhé, khi nào tạnh mưa chúng tôi lại đưa cô ra với bạn của cô." Đổ sót chia tay với các chú kiến. Mưa mỗi lúc một to, những lớp đất theo mưa phủ lên mình đổ sót. Mấy ngày sau, chiếc áo khoác ngoài của cô bắt đầu tách ra, một cái mầm xanh vươn lên, đầu đội chiếc mũ đến là xinh xắn. Hôm ấy, các chú kiến trở lại, nhìn thấy đổ sót, các chú treo lên. À, thế là cô đã mọc mầm rồi, bây giờ cô có trễ rồi, chúng tôi không khiêng cô đi dược nữa đâu, cô cứ ở lại đây nhé, thỉnh thoảng, chúng tôi sẽ đến chơi với cô. Mấy ngày sau, một cô bé đi qua, nhìn thấy cây đổ, cô reo lên. "A, à, cây đổ. Cô bé đem cây đổ xót ra trồng ở luống đổ sau nhà. Các bạn đổ thấy đổ xót ra đều vui mừng. Tiếu tích hỏi han. Từ đó, hàng ngày đổ sót đã được tắm nắng, uống nước cùng các bạn cô lớn rất nhanh và bắt đầu nhú lên những nụ hoa nhỏ xíu xinh xắn.